Hãy tưởng tượng, bạn đang đứng giữa một đại bản doanh, không phải là đất đai hay nhà cao tầng, mà là nơi tập hợp một hồ chứa tiền mặt khổng lồ, thì bạn sẽ như thế nào? Thế nhưng nước Việt Nam mình có người đạt được số tiền như vậy đấy. Trong một báo cáo tài chính công bố gần đây, cái tên Vingroup một lần nữa gây chấn động. Chỉ sau nửa đầu năm 2025, họ đã nắm giữ 82.350 tỷ đồng tiền mặt, không phải tài sản đầu tư, không phải bất động sản, mà là tiền tươi thóc thật, có thể sử dụng ngay. Và đó không chỉ là những con số, nó là kết quả của một cuộc đánh cược khổng lồ. Làm sao Vingroup có được núi tiền? Chúng ta hãy bắt đầu từ thực tế. Đầu năm 2025, lượng tiền và tương đương tiền của Vingroup chỉ khoảng 47.650 tỷ đồng, đã là con số mơ ước với nhiều tập đoàn, nhưng chỉ trong 6 tháng, con số này vọt lên 82.350 tỷ đồng, tăng gần 34.700 tỷ. Các khoản đặt cọc từ đối tác theo hình thức hợp đồng hợp tác đầu tư, BBC, tăng đột biến, từ 22.554 tỷ đồng lên đến 107.122 tỷ đồng, nghĩa là hàng chục nghìn tỷ đổ vào Vingroup để cùng chia sẻ các dự án, rủi ro và lợi nhuận. 52.200 tỷ đồng tiền dòng, đây là một chiến thuật dòng tiền cực kỳ sắc lẹm, không ồ ạt trả nợ, mà giữ tiền để xoay vòng đầu tư. Cá nhân ông Vượng tiếp tục đóng vai trò người hậu phương mạnh mẽ cho VinFast. Ông rót 23.000 tỷ đồng cho công ty xe điện, trong đó 18.000 tỷ chỉ trong quý 2. Nguồn vốn này không chỉ là cứu trợ, mà là động lực tiếp sức dài hạn. Nếu hỏi tại sao Vingroup có núi tiền, thì đó không phải phép màu, đó là bản lĩnh của người biết xoay dòng vốn, biến tiền thành vũ khí, không để chết yên trong két sắt. Nhiều người sẽ nghĩ, có tiền rồi thì chắc để đó, nhưng không. Vingroup không giữ tiền, họ dùng nó như máu huyết bơm vào mọi dự án đang cần oxy. Trong nửa đầu năm, VinFast, con át chủ bài xe điện, nhận gần 21.152 tỷ đồng đầu tư. Một dự án đô thị lớn tại thành phố Hồ Chí Minh cũng được rót hơn 21.304 tỷ đồng. Tổng chi phí đầu tư tài sản cố định lên tới 42.000 tỷ đồng. Nói cách khác, tiền vào tay họ là để đi tiếp, không phải để dừng lại. Nếu bạn đứng ở trụ sở Vingroup thời điểm này, bạn có thể hình dung như đứng giữa một con đập nước khổng lồ đang mở van, dòng tiền chảy xiết với các dự án, mang theo niềm tin, kỳ vọng, rủi ro và cả áp lực. Người ngoài nhìn vào chỉ thấy tiền, nhưng bên trong đó là máu, là mồ hôi, là hàng triệu câu hỏi. Làm sao không thất bại? Làm sao giữ lời hứa với tương lai? Với tổng tài sản 964.438 tỷ đồng, Vingroup đang tiến gần tới mốc 1 triệu tỷ đồng, một ngưỡng cửa chỉ mới có tập đoàn dầu khí Việt Nam, Petro Việt Nam, từng chạm tới. Người tiêu dùng kỳ vọng gì ở một VinFast đang mang giấc mơ xe điện Việt ra thế giới? Các đối tác chờ đợi gì ở một Vingroup luôn nói làm được, nhưng giờ phải làm thật tốt? Ở đỉnh cao, áp lực không giảm, nó tăng theo bậc thang. Càng có nhiều tiền, càng phải trả lời câu hỏi, sử dụng thế nào để không trượt dốc? Núi tiền là một món quà, nhưng cũng là một thử thách. Chiêm nghiệm cuối cùng, bạn sẽ làm gì nếu có trong tay 82.000 tỷ? Hãy tưởng tượng, một buổi chiều bạn cầm một bản sao báo cáo tài chính của Vingroup, bạn ngồi một mình, đọc từng con số, tưởng tượng những dòng tiền đang luân chuyển như mạch máu trong một cơ thể khổng lồ. Bạn tự hỏi, nếu tôi có quyền quyết định số tiền đó, tôi sẽ đầu tư vào đâu? Tôi có dám mạo hiểm cho một tương lai chưa chắc chắn, như xe điện? Tôi có giữ lại hay bung ra? Có thể bạn không cần trả lời ngay, nhưng chắc chắn, bạn sẽ ngẫm lại cách mình dùng những gì đang có, dù nhỏ hay lớn. Vì đôi khi, không phải có bao nhiêu tiền, mà là dùng nó cho điều gì. Câu chuyện của Vingroup không phải để ca ngợi, cũng không để nghi ngờ, mà là để chúng ta, những người bên ngoài, nghĩ lại về lựa chọn của chính mình. Bạn không cần có 82.000 tỷ, bạn chỉ cần hiểu, nguồn lực trong tay bạn hôm nay, nếu không dùng đúng, cũng sẽ trở thành gánh nặng. Nếu bạn thấy chủ đề này đáng suy ngẫm, hãy đăng ký kênh để cùng chúng tôi phân tích những câu chuyện thời sự dưới góc nhìn khác, sâu sắc, trung lập và đừng quên để lại bình luận dưới phần mô tả nhé.